bao quý khách vừa gọi hiện không liên lạc được. Xin quý khách vui lòng gọi lại sau. The person you have called is not available at the moment. Please try again later. Lên là lên là lên là lên, lên nóc nhà là bắt con gà, lên nóc nhà là bắt con gà, vặt lông gà là vặt lông gà, ăn thịt gà là ăn thịt gà. Anh em mình là một gia đình là chơi hết mình là lên thiên đình rồi nhảy sập sinh là nhảy sập sinh. NANI?お前はもう死んでいる。